cả các anh chị em phóng viên ở đây nè, đang trong buổi họp báo đó, mà buổi họp báo cắt ngang luôn, mở lên xem, trời ơi hạnh phúc lắm luôn á, chưa bao giờ mà Hưng gào thét mà nhảy điên loạn như vậy, chưa bao giờ, hãnh diện luôn, các bạn xứng đáng quá. I love you U23 Việt Nam. Giờ này khắp nơi trên mọi miền đất nước rất là vui. Đêm nay gặp đêm không ngủ sẽ tan hoang hết tất cả mọi cây cối. Không biết chắc chắn là bão sẽ rất lớn luôn. Hưng cũng sẽ đi xuống dưới đường bão luôn. Đó, chơi luôn. Kẹt xe mình đi xe ôm. Không đứng tại chỗ mình bão. Chúc mừng trời rồi. Phải dùng câu là vui sau nước mắt đại trào. Đó, hồi nãy em khóc thiệt luôn. Hạnh phúc lắm, đang rất là vui. Vui ơi là vui luôn. Ôi, Hưng đang rất là hạnh phúc luôn, đang muốn đi ra ngoài đường liền ngay lập tức bây giờ luôn. Chúc Việt Nam vô chung kết quốc thắng luôn. Yeah.